Xin chào các bạn, hôm nay tôi sẽ giới thiệu cho các bạn một đầu SVS chất lượng cao và đây chính là một model rất đáng sưu tầm. Đây chính là đầu Toshiba, model là AVS1. Máy được thiết kế với hai hộp gỗ hai bên, nhìn rất vintage. Đây chính là máy dạng cửa ben và cửa ben của máy được thiết kế với một mặt nhôm rất đẹp. Điểm nhấn độc đáo của máy này đó chính là có sử dụng hai đồng hồ kim dạng vẫy ngược như vậy, nhìn rất đẹp, rất bắt mắt. Thiết kế đặc trưng như vậy khiến cho máy Toshiba model AVS1 này trở thành một model rất đáng sưu tầm. Các máy SVS của Toshiba thiết kế với hai đồng hồ VU ngược như vậy cũng không quá hiếm. Chúng ta thường gặp là EV1 hoặc là ES1. Tuy nhiên model AVS1 này là model top of line của hãng Toshiba. Model này là cao nhất và quy tụ rất nhiều công nghệ trong đây. Cửa ben của máy được thiết kế rất cứng cáp. Bên trong cửa ben sẽ có các nút vận hành băng và các nút này được thiết kế vuông vức và rất đẹp. Đây chính là cửa nạp băng và máy này sử dụng dạng cơ full loading. Bên phải của đồng hồ VU là hai biến trở dạng thanh gạt dùng để chỉnh âm lượng khi chúng ta ghi băng. Ở dưới đây có rất nhiều phím nhấn dùng để thiết lập về timer, rồi RAM, tuner, rồi chỉnh AV in out, rồi VISS vân vân, rất nhiều chức năng. Ngoài ra máy này còn có chức năng edit dựng phim. Đồng hồ quắc hiển thị thông tin của máy được thiết kế với màu vàng, rất sáng và rõ. Ở đây có một vài công tắc và biến trở dùng để thiết lập các hoạt động của máy. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh tracking. Ngoài ra máy này còn có chức năng auto tracking tự động. Chúng ta sẽ gạt công tắc này về on. Còn không chúng ta gạt về off, sau đó chỉnh bằng tay. Đây chính là biến trở dùng để chỉnh chất lượng của hình ảnh từ mờ đến sắc nét. Ngoài ra máy này còn có tính năng DNR. DNR này đó chính là tính năng giảm nhiễu kỹ thuật số trong hình ảnh. Nó sẽ giúp cho hình ảnh trở nên đẹp hơn khi phát những băng cũ. Và đây chính là nút dùng để kích hoạt tính năng này. Khi kích hoạt tính năng này, chúng ta có thể lựa chọn mức độ giảm nhiễu, có thể là 1, 2 hoặc 3. Mức độ càng lớn này thì khả năng giảm nhiễu càng tốt. Tuy nhiên thì hình ảnh sẽ có khả năng là bị mờ đi. Ở đây có một vài công tắc dùng để thiết lập các hoạt động khác, chẳng hạn như là công tắc SVS, rồi công tắc dùng để chọn loại băng T120 hoặc T160, công tắc timer, công tắc kích hoạt chức năng lọc MPX. Đây chính là công tắc dùng để chọn loại âm thanh ngõ ra ha. Chúng ta có thể chọn là hi-fi hoặc là mix. Đây chính là volume dùng để chỉnh âm lượng cho headphone. Và đặc biệt ở đây có một công tắc gọi là công tắc level meter. Nó có cho phép chúng ta là chỉnh độ sáng của đèn VU này, chỉnh cái đèn nền ha. Do đèn nền này sử dụng bằng dây tóc cho nên là chúng ta nên để về vị trí mờ. Khi chúng ta gạt công tắc này thì là đèn này sẽ sáng yếu hơn. Nó sẽ giúp tăng tuổi thọ của đèn. Máy được thiết kế cực kỳ đẹp. Ở phía ngoài có các jack AV in, đó chính là theo chuẩn RCA thông thường và S-Video in. Ở đây có jack cắm micro dùng để lồng tiếng và jack cắm headphone. Hai jack cắm này đều được mạ vàng, chứng tỏ là khi thiết kế máy này thì họ đã rất quan tâm đến chất lượng của âm thanh. Đây chính là khu vực phía sau của máy, bao gồm là các jack cắm AV in out, RCA thông thường và S-Video. Chúng ta ưu tiên chọn S-Video thì chất lượng sẽ tốt hơn. Ở đây có công tắc dùng để chọn tín hiệu video ngõ vào, có thể là chọn RCA hoặc là S-Video. Máy này thiết kế công tắc này đặt ở phía sau ha. Nó khác với lại những model mà chúng ta đã tiếp cận trước đây, thường là đặt ở phía trước bảng điều khiển. Đối với các jack RCA thì phần audio này được mạ vàng, chứng tỏ chúng ta thấy là khi thiết kế thì họ đã rất quan tâm đến chất lượng của âm thanh. Máy này cho âm thanh rất hay.
Đây chính là toàn bộ nội thất bên trong của máy. Máy được thiết kế dày đặc với rất nhiều linh kiện. Thật ra thì tôi đã mua máy này từ khá là lâu rồi, khoảng 4-5 năm về trước. Thì khi mua về thì máy có rất nhiều lỗi và tôi cũng đã cố gắng là sửa những lỗi đó. Trong clip này tôi xin phép là chỉ review về model này mà thôi, không đề cập sâu về vấn đề sửa chữa. Đây chính là khu vực bộ nguồn và máy này sử dụng nguồn biến áp rất to. Phía trên phần dàn cơ có một tấm kim loại dùng để chống nhiễu cho trống từ. Đây chính là một loại dàn cơ đặc trưng của hãng Toshiba. Loại dàn cơ này rất thông dụng trong những máy được sản xuất trong thập niên 80. Loại dàn cơ này chỉ có hai biến thể mà thôi, đó chính là loại biến thể ban đầu tiên được thiết kế dựa trên nguyên bản là của JVC Victor. Và biến thể dàn cơ này đã được cải tiến và có thêm chức năng full loading. Đó là dàn cơ này khi chúng ta cho băng vào thì băng sẽ tự động loading ngay, nó giúp giảm thiểu khoảng thời gian giữa stop và play. Đây chính là phần trống từ của máy. Trên trống từ này sẽ có tổng cộng 7 mép từ, bao gồm là một cặp mép hình SB, một cặp mép hình EP, một cặp mép âm thanh hi-fi và một mép hình dùng để xóa video để thực hiện chức năng chỉnh sửa phim. Bên cạnh trống từ sẽ có một con lăn damper bằng đồng. Con lăn này sẽ giúp ổn định tốc độ chạy băng và ổn định lực cân băng. Đây chính là khối loading, bao gồm là motor loading, một vài bánh răng giảm tốc và cam chính. Thiết kế này dựa trên nguyên bản là của máy Victor JVC. Nhược điểm lớn nhất của máy này đó chính là sử dụng ít lơ trung gian bằng cao su. Loại ít lơ này có tuổi thọ rất kém và khi đã bị lão hóa rồi sẽ bị trượt, ăn khớp không tốt. Đây chính là motor floor loading dùng để đẩy các băng. Và đây chính là hệ thống các bánh răng của hộc băng. Ở đây sử dụng toàn các bánh răng to rất bền. Tấm mặt trên cùng đó chính là mặt dùng để điều khiển các hệ thống và điều khiển sạc vô cho các động cơ. Trên tấm mặt này có rất nhiều linh kiện. Trên tấm mặt này sử dụng đến cả hai chip vi điều khiển. Và hai chip vi điều khiển này là của Toshiba thiết kế, loại 64 chân. Đây chính là IC sạc vô, cũng của hãng Toshiba thiết kế. Ngoài ra còn có rất nhiều các linh kiện analog khác nữa. Do là máy cổ cho nên là chỉ sử dụng loại mạch một lớp mà thôi, linh kiện rất nhiều. Ở dưới đây có một tấm mạch nhỏ nữa, đây chính là mạch dùng để xử lý video phụ. Còn đây chính là mạch RF, mạch này dùng để xử lý tín hiệu anten UHF và VHF. Đây chính là phần mặt dưới của máy. Máy này sử dụng đến 5 chân. Và chân giữa này có tác dụng là giúp tăng tính khả năng chịu lực của máy. Phía dưới của máy có hai tấm mạch rất to và cả hai mạch này đều là mạch xử lý video. Mạch cực kỳ phức tạp. Trên mặt video này có rất nhiều linh kiện analog và tất cả đều là sử dụng chip của Toshiba, chẳng hạn như con này TA8666N. Ở đây cũng vậy, rất nhiều chip của Toshiba. Tuy mạch có cấu trúc phức tạp nhưng mà chỉ sử dụng bằng một lớp mà thôi, cho nên là mật độ linh kiện này rất dày đặc. Ở đây có một mạch xử lý tín hiệu nữa và mạch này được đặt trong một hộp kim loại để chống nhiễu. So với các dòng máy được sản xuất trong cùng thập niên 80, chúng ta thấy là model AVS1 này được thiết kế cực kỳ phức tạp.
Ở trong đây là sử dụng linh kiện analog. IC chính trong tấm mạch này đó chính là IC M50552. Đây chính là phía dưới của dàn cơ. Loại dàn cơ này nguyên bản của nó được thiết kế dựa trên mẫu dàn cơ cổ của Victor GVC. Thiết kế dạng lót đinh nhận vòng như vậy, có hai cái vòng chạy ngược chiều nhau. Tuy nhiên loại dàn cơ này đã có thêm một vài cải tiến. Đó chính là phần reel được điều khiển bằng một motor DC to như vậy. Motor ăn khớp trực tiếp, không có thông qua dây Cora giống như là mẫu Victor GVC. Motor này cho ra mô men rất mạnh và xoay rất nhanh. Đây chính là motor cấp stăng, và ở đây có một relay điện từ dùng để phanh cấp stăng ở chế độ tạm dừng. Ở bên trái này còn có thêm một tấm mạch xử lý tín hiệu nữa cũng khá là phức tạp. Trên tấm mạch này chính là khu vực dùng để xử lý một vài tác phụ video. Rồi trên đây có cả mạch hi-fi nữa. Và ở phần mạch video có sử dụng các tụ chuyên audio, các tụ chất lượng cao, chứng tỏ là máy này rất quan tâm đến chất lượng của audio. Tiếng máy này cũng khá là hay. Ở đây có IC dùng để xử lý âm thanh hi-fi. IC này có mã là TA8692N, cũng của Toshiba thiết kế. Ở dưới đây còn có thêm một tấm mạch nhỏ nữa, đây chính là mạch màu. Tinh vi của máy này đó chính là một cái hộp để xử lý tín hiệu kỹ thuật số ở đây. Các model S và S cao cấp và đắt tiền của Toshiba được thiết kế trong thập niên 80 thường được trang bị hộp này. Trong hộp này có một tấm mạch xử lý tín hiệu kỹ thuật số. Mạch này có tác dụng là tạo ra hiệu ứng video hoặc là giảm nhiễu trong hình ảnh. Vào thập niên 80 thì những model nào trang bị hộp này là những model khá đắt tiền. Tuy nhiên ở đây tôi không tiện để tháo cái hộp này ra cho các bạn cùng xem, tại vì cái hộp này nó nằm sâu phía dưới rồi, rất là khó tháo. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Ở đây tôi sẽ phát lại một băng SPXS. Đèn DT màu cam chỉ thị chức năng auto tracking. Chúng ta không cần chỉnh tracking bằng tay. Khi cho băng vào, bấm play thì là hình ảnh và âm thanh đều rất tốt. Máy này còn có chức năng DNR giúp giảm nhiễu trong hình ảnh.
Vậy năm nay tôi đã giới thiệu các bạn về một đầu SVS chất lượng cao, Toshiba, model là AVS1. Đây chính là model cao cấp top of line của hãng Toshiba. Toshiba đến với lại VHS khá là muộn, tuy nhiên thì là các sản phẩm VHS của Toshiba được đầu tư khá kỹ lưỡng. Đây là một model đẹp, chất lượng và rất đáng được sưu tầm. Lần sau tôi sẽ giới thiệu cho các bạn thêm nhiều các model VHS khác hấp dẫn hơn mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.